Kim Ngọc Nghiên, chiến thần Triều Tiên cả đời sống vì chấp niệm. Cuộc sống của Kim Ngọc Nghiên trong hậu cung được chia làm 3 thời kỳ như sau. Đầu kỳ thì xinh đẹp nhưng cũng đầy sự gian ác. Trung kỳ thì dần dần bất lực vì thất sủng. Đến cuối kỳ lại vươn mình trỗi dậy, trở thành một trong những nhân vật chính tung hoành ngang dọc trong hậu cung của vua Càn Long. Vốn xuất thân là con ông cháu cha, bà nội là muội muội của vương đại phi Bắc Quốc nên được đưa vào phủ Bảo Thân Vương, trở thành cách cách. Được miêu tả là một trong những đóa hoa rực rỡ nhất hậu cung. Ngọc Nghiên không quá khó khăn trong việc từng bước trở thành sủng phi, khẳng định địa vị tối cao trong hậu cung chỉ sau Phú Sát hoàng hậu. Khoảng thời gian đầu, nàng ẩn mình bên trong lớp vỏ bọc hoàn hảo. Ngọc Nghiên hiểu phân vị của mình không cao, lại còn là ngoại tộc, nên không quá phô trương bản lĩnh mà âm thầm ném đá giấu tay. Đây cũng chính là điểm lợi hại nhất của nàng. Tại đây, Kim Ngọc Nghiên đã mua chuộc thị nữ bồi giá của Phúc Tấn Lan Hoa, Tố Luyện bỏ Linh Lăng Hương, một trong những thứ làm mất đi khả năng mang thai của người phụ nữ, vào vòng đeo tay, rồi đem tặng cho Thanh Anh và Hy Nguyệt, thành công trong việc làm cho hai người họ không còn khả năng mang thai. Khi Phú Sát Chư Anh hạ sinh đại A Ca Vĩnh Hoàng, Kim Ngọc Nghiên dưới sự trợ giúp của Trinh Thục độc chết vị Phú Sát này. Một lần nữa thành công trong việc vu oan giá họa lên người của Phúc Tấn Phú Sát Lan Hoa. Khi mới vào cung, phân vị của Kim Ngọc Nghiên chỉ là quý nhân. Phân vị vốn không cao, nhưng được cái thông minh, xinh đẹp. Với sự đa mưu túc trí của mình, Kim Ngọc Nghiên đã nhanh chóng biết ngỏ, thấy sang bắt hoàng làm họ, lập tức kết giao với Phú Sát Hoàng hậu và Cao Quý Phi, những người có máu mặt nhất trong hậu cung lúc bấy giờ, trở thành đồng minh và đứng cùng chiến tuyến với họ. Cái cách mà Kim Ngọc Nghiên lấy được sự tín nhiệm của Hoàng hậu chính là những tâm kế vừa thâm vừa hiểm, như phát ngôn ăn cá và thủy hải sản có thể làm con cái thông minh, dẫn đến những bà mẹ đang trong thời kỳ mang thai như Mai Quý Nhân hay Nghi Quý Nhân nỗ lực ăn cá, trong khi những phi tần khác thì lại nỗ lực đi câu dẫn hoàng thượng. Thường thì ăn cá và thủy hải sản nhiều tốt cho sức khỏe, thậm chí có thể phòng chống cả bệnh ung thư. Nhưng với Mai Quý Nhân và Nghi Quý Nhân thì không được may mắn như vậy. Cái bào thai mà Mai Quý Nhân sinh ra là quái thai, trong khi đó Nghi Quý Nhân thì bất hạnh hơn. Chưa kịp đến thời kỳ đau đẻ thì cái thai đã bị sảy. Lỗi của việc này không phụ thuộc về con cá, mà là ở con người, khi Kim Ngọc Nghiên mượn lệnh của Hoàng hậu chỉ thị cho Cao Hy Nguyệt bỏ một chút thủy ngân có độc vào trong đồ ăn. Mai Quý Nhân bạch nhụy cơ, từ đó bị hoàng thượng đối xử lạnh nhạt, dẫn đến thất sủng. Cao Hy Nguyệt lại ngây thơ, tưởng mọi chuyện do mình mà ra, lập tức mua chuộc thị nữ A Nhược bên cạnh Như Ý, bày kế hãm hại, vu oan giá họa cho Như Ý. Kim Ngọc Nghiên lại lợi dụng nô tài bên cạnh Cao Hy Nguyệt, Song Hỷ để gây họa cho Như Ý trong lãnh cung. Khi người khác mang thai thì bị Kim Ngọc Nghiên hại cho lên bờ xuống ruộng. Nhưng đến khi Kim Ngọc Nghiên mang thai thì lại thuận lợi hạ sinh tứ A Ca, được phong trở thành tần. Trước đây vì ngôi vị hoàng hậu mà bày mưu tính kế hại những phi tần trong cung, đến khi hạ sinh hài tử thì quay sang tính kế với con của họ. Dưới những lời kiến nghị của Kim Ngọc Nghiên, Tố Luyện vì để củng cố địa vị của đích tử mà đối đãi hà khắc với đại A Ca. Trong thời gian Như Ý ở lãnh cung, Kim Ngọc Nghiên đã bày mưu, dấy lên lòng nghi ngờ của Hải Lan với hoàng hậu, thành công trong việc mượn tay Tô Lục Quân, một lòng chỉ muốn bảo vệ con cái và Liên Tâm, một người luôn ghi hận hoàng hậu trong lòng vì chuyện ban thưởng năm xưa hại chết con trai của hoàng hậu, nhị A Ca. Ngọc Nghiên còn là người phía sau giật dây, làm cho Như Ý, Tuệ Quý Phi và A Nhược đối chọi nhau, còn mình làm ngư ông đắc lợi. Sau này, Như Ý phản kích, thoát khỏi lãnh cung thì A Nhược cũng bị xử phạt, lại dùng lời nói của quỷ thần để mê hoặc Tuệ Quý Phi, làm Tuệ Quý Phi bị thất sủng. Cùng lúc đó thì Hải Lan lại nhận được ân sủng, thân mang long thai thì bị Ngọc Nghiên một lần nữa tính kế làm cho cô cửu tử nhất sinh.
khi Hạ Sinh được ngũ A Ca Vĩnh Kỳ, nhưng trên người lại xuất hiện màu xanh như da dưa, từ đó dẫn đến thất sủng. Càn Long năm thứ 10, Tuệ Quý Phi qua đời. Năm thứ 11, Hoàng hậu và Ngọc Nghiên trước sau lại hạ sinh hoàng tử. Kim Ngọc Nghiên lại thành công trong việc vu oan giá họa, làm cho Bạch Nhụy Cơ tưởng rằng hoàng hậu là kẻ chủ mưu hại con trai của mình, mượn tay người này giết chết đứa con thứ hai của hoàng hậu, đồng thời làm cho hoàng hậu rơi xuống nước lâm trọng bệnh khi đang 5 tuần. Năm Càn Long thứ 13, hoàng hậu qua đời, nhưng trước khi chết, hoàng hậu lại tiến cử để Tô Lục Quân lên làm người kế vị. Ngọc Nghiên lại trộm đi châu hoa của Tô Lục Quân, hại chết Tố Luyện, đồng thời lợi dụng châu hoa giá họa cho Lục Quân, làm cho Càn Long chán ghét Đại A Ca Vĩnh Hoàng và Tam A Ca Vĩnh Chương. Con đường để bước đến ngôi vị thái tử của họ đến đây là chấm dứt. Tô Lục Quân cũng mất đi cơ hội ngồi lên ngôi vị hoàng hậu. Trong thời gian đó, Kim Ngọc Nghiên lại hạ sinh Cửu A Ca, được tấn lên làm gia quý phi, còn Như Ý cũng đã lên làm hoàng quý phi. Mọi chuyện chưa dừng lại, đến thầy tu mà Ngọc Nghiên cũng không buông tha khi tung tin hãm hại Như Ý và Cao Tăng Tây Tạng An Cát Đại Sư có tư thông với nhau, làm Như Ý bị cấm túc, còn bản thân nắm quyền cai quản lục cung. Sau này nhờ sự giúp đỡ của Hải Lan và Lăng Vân Triệt, Như Ý mới được cứu thoát, đồng thời trở thành hoàng hậu. Về sau, cái kết của Kim Ngọc Nghiên không khác gì cái kết của những nhân vật đóng vai ác trong mọi bộ phim. Bị Vệ Yến Uyển giá họa, hoàng thượng nảy sinh nghi ngờ, bị sỉ nhục đến đau lòng mà chết. Có thể nói trong hậu cung Như Ý truyện, nếu như Hải Lan cả đời sống vì người khác, thì Kim Ngọc Nghiên lại là người cả đời sống chỉ để làm chuyện ác.